trên một con đường một giấc mơ sáng tạo và chấp nhận sự cô đơn của cái vòng tay như thế này, chắc chắn là nó mang lại cho người xem cái suy nghĩ và các tác phẩm của mình là nói với quý vị những điều mà quý vị đã phải hiểu. Tôi chỉ nói rằng mình có cái may mắn một họa sĩ già của Sài Gòn xưa ngay được một họa sĩ trung niên thân thiết với mình và dành cho mình một cái sự ưu ái. Vì vậy cho nên là khi nó bảo vấn đề xuyên suốt nhưng chúng ta